Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 3 giờ đêm, tôi nghe thấy bố mẹ nói chuyện ngoài cửa. Hôm nay về là thật hay giả? Tôi không biết. Cảm giác giống hơn mấy người trước. Cẩn thận nhé. Bạn quên tuần trước. Giả vờ 4 ngày mới lộ sao? Đó vẫn là cách cũ. Tôi gần như nghĩ mình đang ngủ. Hai người này hay đêm khuya không ngủ. Ở cửa phòng tôi nói cái gì vậy? Và giây tiếp theo có tiếng mở cửa. Tôi nhanh chóng nhắm mắt lại giả vờ ngủ. Không tỉnh chứ? Mặc dù trong lòng có 10.000 vấn đề, nhưng tôi vẫn giả vờ như đang ngủ. Bên tai đột nhiên không có động tĩnh, đi chưa? Nhưng hình như tôi không nghe thấy gì. Ngay khi tôi vừa định mở mắt ra, trên mặt đột nhiên cảm thấy một luồng không khí ấm áp. Toàn thân tôi trở nên cứng ngắc. Có người đến gần trong bóng tối, đang nhìn chằm chằm vào mặt tôi. Tôi nhìn chằm chằm trong 1 phút. Đối phương mới đứng lên. Hình như đang ngủ. Vị trí của nốt ruồi trên trán phải không? Chắc là đúng. Nhưng vị trí hơi ở giữa, tôi cũng không chắc lắm. Vậy ngày mai khi nó thay quần áo, tôi tìm cơ hội để vào xem vết sẹo trên chân trái còn không. Lại có tiếng động bên cửa. Họ dường như đã rời đi. Nhưng trái tim căng thẳng của tôi không thể thư giãn chút nào. Tôi có vết sẹo trên chân. Tôi bị ngã xe đạp khi còn nhỏ. Nhưng lúc đó tôi bị thương rõ ràng là chân phải. Cho đến bình minh, tôi không thể ngủ được nữa. Mẹ tôi đang dọn bàn. Họ gọi tôi dậy như thường lệ. Đánh răng đi. Có vẻ như không có gì sai. Nếu không phải đêm qua cả đêm không ngủ, tôi thực sự nghi ngờ chuyện tối qua là một giấc mơ. Chờ tôi đánh răng và ngồi vào bàn ăn, bố mẹ tôi cũng ngồi đối diện. Mẹ tôi nhìn tôi với vẻ mặt tươi cười, đẩy bát bánh bao lên trước mặt tôi. Bố con đặc biệt đi vào sáng sớm, xếp hàng mua bánh bao rau mùi yêu thích của con. Ăn đi, trong khi trời nóng, nhưng tôi nhìn bánh bao trước mắt. Chậm chạp không động đũa. Tôi chưa bao giờ ăn rau mùi. Không biết tại sao, tôi luôn nghĩ nó có mùi hôi. Bởi vì khi còn nhỏ, tôi không ít nghe mẹ nói. Nhưng bây giờ trong mắt hai người bọn họ lại tràn đầy hy vọng. Phải làm sao? Tôi có nên ăn không? Cổ họng tôi hơi khô. Chẳng lẽ là do trí nhớ của tôi sai lầm? Hay là họ đang cố tình kiểm tra tôi? Tiểu Diệp, sao con không ăn? Có phải mùi lạ không? Chính câu nói này đã cho tôi gợi ý. Trong điều kiện bình thường, không phải nên hỏi có thích ăn không? Và hỏi tôi có mùi lạ không? Tôi đẩy đĩa ra là rất kỳ lạ. Hai người không nghĩ sao? Họ rõ ràng là sửng sốt một chút. Hai người có chút không biết nhìn nhau. Xem ra là chặn đúng rồi. Tôi nhanh chóng đánh trong khi sắt nóng. Bố mẹ, sao hai người hôm nay có gì đó không ổn? Có chuyện gì không? Mẹ tôi lập tức nở ra một nụ cười. Có chuyện gì vậy? Đây không phải là để con trở lại. Bố con rất vui mừng và bối rối. Bố tôi cũng lập tức hợp tác đến xem trí nhớ của tôi. Quên bé gái không ăn rau mùi nữa. Có thể quên, tôi giả vờ bất mãn. Vậy thì phạt bố buổi sáng giúp con ra ngoài mua bún ốc. Cửa hàng đó, cách nhà tôi gần 1 tiếng lái xe. Đi một, còn lại một cái khác là được rồi. Thấy bố tôi do dự, tôi cố ý hỏi bố. Lần này con về, không phải giả vờ vui vẻ chứ? Mẹ tôi nháy mắt với bố tôi. Làm sao có thể, lát nữa bố con ăn cơm xong sẽ đi mua. Nhưng ngay khi tôi muốn thở phào nhẹ nhõm, hắn đột nhiên nói đúng. Tiểu Diệp, mẹ mua cho con một cái váy. Lát nữa thử xem được không? Tôi đành phải kiên quyết đi lấy váy với mẹ tôi trước. Nhưng ngay khi vào nhà tôi đã phát hiện ra có điều gì đó không ổn. Đầu giường trong phòng ngủ luôn treo cả gia đình ba chúng tôi. Trong ảnh, bố mẹ tôi hạnh phúc ôm một cô bé. Cô ấy và tôi trông rất giống nhau. Nhưng tôi biết đó không phải là tôi. Cảm giác này thật thần kỳ. Giống như khi bạn đảo ngược hình ảnh của mình. Rõ ràng vẫn là khuôn mặt của bạn, nhưng nhìn thế nào cũng không đúng. Mẹ tôi nhìn tôi chằm chằm vào bức ảnh. Có chuyện gì vậy? Tôi sẽ nhìn chằm chằm. Không có gì, hồi nhỏ tôi rất dễ thương. Sau đó mẹ tôi từ tủ quần áo tìm một chiếc váy màu vàng. Con xem có thích không? Tôi lắc đầu, một vẻ mặt ghét bỏ. Màu này cũng quá sáng phải không? Con còn nhỏ, mặc có sao đâu. Tôi giả vờ nhìn lên nhìn xuống. Phiên bản không tệ, chỉ là màu sắc không thích. Vừa mua về là có thể đổi phải không? Nếu không mẹ đi đổi cái màu đen. Trung tâm mua sắm không vào, còn muốn chạy xa đi đổi. Vừa vặn bún ốc ở gần trung tâm mua sắm, để bố đưa mẹ đi cùng. Con chưa bao giờ thích màu sáng, mẹ cũng biết mà. Sao lần này mẹ và bố lại kỳ lạ thế? Các người có chuyện gì giấu con không? Mặc dù trong lòng không vui, nhưng có thể là sợ lộ.
Mẹ tôi đành phải gật đầu đồng ý. Và khi hai người họ ra ngoài, tôi lập tức lục soát ở nhà. Theo lời họ tối qua, trước khi tôi quay lại, tôi mở máy tính xách tay của bố. Bởi vì thiết lập đăng nhập tự động, sau khi mở máy, tôi có thể trực tiếp lên máy tính của ông ấy. Tôi nhanh chóng mở lịch sử trò chuyện của ông ấy và mẹ tôi, muốn xem có thể tìm thấy gì không. Mua đồ xong chưa? Mua được rồi, bạn không biết vất vả như thế nào. Phải đăng ký trước mới có thể mở được, chỉ cho 7 cái. Không biết có thể dùng được không? Nhà còn 5 cái nữa. Đủ rồi, quay lại rồi, mau về nhà đi. Tôi không thể làm một mình. Lần này sao nhanh vậy? Đừng nói gì cả, đừng để hắn phát hiện. Hôm nay tôi phải về muộn một chút. Cho tôi về nhà thử lại, sữa buổi tối đừng quên bỏ thuốc. Nhìn thấy điều này, tôi hít một hơi thật sâu. Hình như đêm qua, sữa của mẹ tôi cũng có vấn đề. May mắn là tối qua tôi tình cờ đọc được một bài sữa. Cuộc nổi dậy tạm thời đã ngâm tay bằng sữa mẹ tôi tặng. Tôi lại mở hộp thoại của bố tôi và tôi. Nhưng những gì tiếp theo nhìn thấy khiến tôi cảm thấy rùng mình. Bắt đầu từ ngày 13 tháng 9, mỗi vài ngày tôi sẽ gửi tin nhắn cho bố tôi về nhà. Tôi bối rối nhìn vô số câu tương tự trước mắt. Đột nhiên cảm thấy lưng lạnh. Bởi vì đó hoàn toàn không phải là tôi gửi. Tin nhắn cuối cùng trên điện thoại của tôi hiển thị gửi vào tối ngày 30 tháng 9. Đó là ngày hôm trước. Chính xác là những gì tôi định về nhà và gửi cho bố tôi. Và ông ấy không trả lời tôi. Kết hợp cuộc trò chuyện của ông ấy với mẹ tôi, nghĩa là ngoài tôi ra, trong thời gian này còn có rất nhiều, tôi lặp lại về nhà. Chúng từ đâu ra vậy? Lại đi đâu rồi? Chắc bố mẹ tôi đã giấu tôi rất nhiều chuyện. Tôi tắt máy tính, tiếp tục tìm kiếm trong phòng của họ. Nếu nhớ không lầm, bố tôi có thói quen viết nhật ký, sổ ghi chép của thứ 6, ngày 13 tháng 9. Con gái tôi đột nhiên gửi tin nhắn nói muốn về nhà, lạ không phải mới bắt đầu đi học sao? Thứ Bảy, ngày 14 tháng 9, nó không phải con gái tôi. Chủ nhật ngày 15 tháng 9 thật kỳ lạ. Cô ấy và Tiểu Diệp trông rất giống nhau, ngay cả âm thanh và thói quen, gần như giống hệt nhau. Nhưng bây giờ, có vẻ hắn thuận tay trái. Mặc dù là khuôn mặt của Tiểu Diệp, nhưng luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Hơn nữa động tác biểu cảm cũng có chút cứng ngắc. Nhưng những điều này quá khó để nghi ngờ. Nếu không hỏi tôi, bố có nghĩ con là con không? Chúng tôi gần như bị hắn lừa. Tôi không biết hắn từ đâu ra. Con gái thật của tôi đâu? Tại sao khi tôi nói bạn không phải là con gái tôi, hắn biến mất ngay trước mặt chúng tôi? Lại gửi tin nhắn cho tôi nói sẽ về. Nghĩa là sao? Ngày mai hắn có quay lại không? Vậy ngày mai về có phải là con gái tôi không? Thứ năm ngày 19 tháng 9, cô ấy giống như lần trước hơn. Không chỉ khuôn mặt, ngay cả ăn cũng trở thành tay phải. Nhưng tôi tìm thấy nốt ruồi trên trán cô ta, xoay sang phía bên kia, dị ứng với lông mèo. Nhưng hắn lại ôm con mèo của hàng xóm. Quả nhiên thử là ra rồi. Ngày 21 tháng 9, thứ Bảy đúng như chúng tôi nghĩ. Sau mỗi lần bị phát hiện, ngày hôm sau hắn vẫn sẽ xuất hiện. Nhưng lần sau, hắn ta sẽ sửa lỗi của lần trước. Điều này chắc chắn khiến chúng ta khó phân biệt đến cùng hơn. Có phải là Tiểu Diệp thật không? Ngày 23 tháng 9, thứ Hai, sự phòng thủ của hắn ngày càng cao. Có lẽ chúng tôi cần một số biện pháp đặc biệt. Ngày 29 tháng 9, Chủ nhật, lần này có vẻ là con gái tôi. Mọi thứ đều có thể đúng. Nhưng tại sao nó cũng hỏi câu đó? Bố nghĩ con là con sao? Thứ Hai, ngày 30 tháng 9. Suýt thì bị hắn lừa. Làm sao con gái tôi có thể không biết? Nhật ký ma cà rồng là chương trình yêu thích của nó. Thứ Tư ngày mồng 2 tháng 10. Không thể bị động như vậy nữa. Con gái thật của tôi vẫn chưa biết nó ở đâu. Có an toàn không? Tôi nhớ, ngoại trừ lông mèo, Tiểu Diệp từ nhỏ cũng bị dị ứng với nấm si tết. Nhật ký kết thúc ở đây. Tôi cẩn thận đặt cuốn nhật ký trở lại chỗ cũ. Bắt đầu nghĩ về tình hình hiện tại. Theo nhật ký của bố tôi và nội dung của nhật ký, từ tháng trước, những người giả danh tôi cứ xuất hiện ở nhà. Và theo thời gian, những thứ này tôi sẽ sửa chữa khiếm khuyết lần trước. Ngay từ đầu khuôn mặt kỳ lạ, chuyển động cứng ngắc càng ngày càng giống tôi. Trong quá trình này, họ sẽ liên tục kiểm tra với bố mẹ tôi. Có phải tôi không? Và một khi bị phát hiện không phải là tôi thật, chúng sẽ biến mất. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi cảm thấy lạnh ở lưng. Nếu như phía trước một cái nào đó tôi không bị họ nhận ra đâu. Như trong nhật ký của bố tôi, nếu ông ấy và mẹ tôi trả lời tôi, có phải sẽ thật sự thay thế tôi không? Trở thành con gái của họ. Nhưng giống nhau, nếu bây giờ tôi bị họ nghi ngờ, sau khi đưa ra kết luận rằng tôi không phải là tôi, liệu tôi có giống họ không? Cứ như vậy biến mất. Nhưng vấn đề là, làm thế nào tôi có thể chứng minh tôi là tôi? Khoảng cách họ về nhà còn khoảng 40 phút nữa.
Điều quan trọng nhất lúc này là lát nữa mẹ tôi đổi váy về. Muốn kiểm tra vị trí sẹo trên đùi của tôi phải không? Mặc dù tôi không rõ tại sao ký ức của tôi và họ lại khác nhau, nhưng để không bị thương do nhầm lẫn, vẫn phải dịch cái chân phải sang phía sau chân trái. Vết sẹo này tuy không sâu lắm, nhưng một màu tối. Nó vẫn còn rõ ràng trên làn da mịn màng. Thật không dễ dàng để gấp lại mà không nhìn thấy. Tôi đứng trước gương nhìn nửa ngày, bỗng nhiên nghĩ, tôi không cần mẹ tôi nhìn thấy. Sẹo không ở chân phải, lát nữa là lúc mặc váy. Chừng nào tôi còn đứng bên phải mẹ tôi. Kiểm soát góc, giả vờ vô tình vén váy trái lên, để hắn có thể nhìn thấy có vết sẹo sau chân trái là được. Nếu không đến gần và quan sát cẩn thận, ai có thể phát hiện vết sẹo có phải là vết sẹo trước đây không? Làm đi. Tôi lập tức lục túi trang điểm ra, dựa vào kỹ thuật vẽ vết thương giả bằng bút màu đỏ và xanh của trường tiểu học, lên kế hoạch sau đùi trái. Vết sẹo đối xứng với vết sẹo bên phải, để so sánh hiệu quả rõ ràng. Tôi còn đặc biệt dùng kem che khuyết điểm để đặt vết sẹo kim bên phải. Cố gắng đắp mấy lớp. Thành công rồi. Tôi đứng trước gương và nhìn xung quanh. Nhưng không biết có phải là ảo giác của tôi không? Nhìn tôi trong gương thật kỳ lạ. Loại không thể đói được. Thủ thuật này của Nhiên. Tôi vừa mặc cái váy vào, mẹ tôi chỉ giả vờ tìm thứ gì đó và xông vào. Và tôi cũng vậy, vô tình đặt vết sẹo phía sau chân trái, hiển thị một nửa để cho mẹ xem. Nhìn vẻ mặt yên tâm của mẹ tôi biết. Nhưng khi tôi thay lại bộ đồ ngủ và ra khỏi phòng, họ đang ngồi trên ghế sofa với En bấm ảnh. Gọi tôi qua. Diệp Diệp, nhanh lên. Bố con đã tìm thấy ảnh con khi còn nhỏ. Nhìn cái này đi, con chụp vào ngày đầu tiên đi học tiểu học. Bố con hôm đó vất vả mượn máy ảnh của đồng nghiệp. Con khóc như muốn chết. Nói đi. Mẹ tôi cầm một bức ảnh khác lên và hỏi tôi đúng rồi. Con còn nhớ anh ta không? Trong ảnh, hai đứa trẻ trông như mới vào mẫu giáo, ngồi cạnh nhau trên hai con ngựa giả, lè lưỡi chọc nhau. Cô bé bím tóc là tôi, và một cậu bé khác đội mũ lưỡi chai. Tôi không thể nhớ nổi. Bức ảnh này bao lâu rồi? Tôi phải chụp ảnh, giả vờ không quan tâm, gọi kênh cho bố mẹ. Hai người sẽ không như trên mạng nói đâu. Lớn tuổi cũng bắt đầu hoài niệm rồi. Nói chuyện. Tôi nhìn kỹ bức ảnh, cố gắng tìm ra manh mối trong đầu. Đứa bé này mẹ tôi nhìn tôi một cái. Cái này không phải vừa vặn là ra sao? Nghĩ xem trước đây con và Gia Hân có quan hệ tốt như thế nào. Lớn lên không qua lại cũng quá đáng tiếc. Bố tôi dường như sợ mẹ tôi nói quá nhiều. Làm gián đoạn ngay lập tức. Con có nhớ anh ta không? Gia Hân. Bằng Gia Hân. Trong đầu tôi lập tức tương ứng với một cái. Có một bím tóc nhỏ sau đầu. Cậu bé. Bố mẹ anh ấy đã ly hôn, ở dưới nhà tôi với mẹ tôi, lại cùng trường mẫu giáo với tôi. Khi còn nhỏ, chúng tôi là những người bạn thân thiết. Nhưng sau đó không biết chuyện gì đã xảy ra. Quyền giám hộ của anh ấy được chuyển cho bố anh ấy, cộng với trường trung học cơ sở. Chúng tôi từ từ cắt đứt liên lạc. Một năm sau khi anh ấy ra đi, mẹ hắn cũng không biết chuyển đi đâu nữa. Mặc dù đã lâu rồi không nhớ đến Gia Hân, nhưng tôi có thể chắc chắn khuôn mặt của anh ấy không giống như trong ảnh. Tại sao lại như vậy? Tôi bắt đầu nghi ngờ. Chẳng lẽ là trí nhớ của tôi có vấn đề sao? Hoặc là tôi cũng viết như vậy trong nhật ký của bố tôi, không phải con người thật của tôi. Diệp Diệp. Nhìn bố này. Giọng nói của bố tôi có chút cảnh giác. Tôi nhanh chóng giấu đi những nghi ngờ. Cười, thằng nhóc này. Không biết, bây giờ bố có thể đọc thuộc lòng bảng công thức nhân không? Bố mẹ tôi nhìn nhau. Biểu cảm rõ ràng là thư giãn. Không còn sớm nữa. Mẹ tôi nhìn lên đồng hồ trên tường. Mẹ đi nấu cơm trước. Con về phòng nghỉ ngơi đi. Con sẽ giúp mẹ. Bố tôi cũng nói vậy. Bên ngoài khói dầu lớn, cổ họng bố không tốt. Không sao đâu. Cẩn thận. Khi nói điều này, ánh mắt hắn có chút né tránh. Ngồi trên giường, tôi nhanh chóng sắp xếp các vấn đề hiện tại. Tại sao lại xuất hiện nhiều tôi? Tôi lấy những thứ này ở đâu? Có liên quan gì đến tôi? Tại sao ký ức của tôi và thực tế hoặc có sự khác biệt so với những gì bố mẹ tôi nói? Phương pháp ép buộc trong nhật ký của bố tôi là gì? Vừa rồi vẻ mặt của bố rất không ổn. Chẳng lẽ là đang định cái gì? Tại sao khuôn mặt của Bàng Gia Hân lại thay đổi? Nghĩ tới đây, tôi chợt nhận ra rằng khi anh ấy chuyển đi,
Tôi còn thêm QQ của anh ấy. Có lẽ từ không gian của anh ấy tìm thấy gì trong động lực. Tôi lập tức cầm điện thoại lên, tải xuống QQ từ cửa hàng phần mềm. Tìm Bàng Gia Hân từ danh sách. QQ biệt danh ngôi sao bánh lạc đường. Ghi chú Bàng Gia Hân. Cũng may lúc đó đã viết ghi chú, nếu không thật sự không nhớ được tên mạng của anh ta. Lịch sử trò chuyện đã bị mất từ lâu rồi, tôi phải bắt đầu với không gian của anh ấy. Không gian của anh ấy rất đơn giản, thậm chí một số đơn giản, hiển thị công khai chỉ có một vài bài. Thời gian đều là nhiều năm trước. Hiển thị theo thứ tự, lại chuyển trường rồi, 2 lần 1 năm. Từ nói về ngày mùng 9 tháng 11 năm 2015. Đã xem 31 lần, thích hay không ai muốn đón năm mới cùng tôi sao? Quên đi, bản thân cũng tốt. Đến từ nói, ngày 31 tháng 12 năm 2015 đã xem 16 lần, hôm nay không đi học. Giáo viên không phát hiện. Hi hi, nhỏ trong suốt cũng có lợi. Từ chú, ngày 25 tháng 2 năm 2016, đã xem 11 lần, thích 1. Bạn cùng bàn của tôi hôm nay lại hỏi tôi tên gì, tôi không có cảm giác tồn tại sao? Từ nói về ngày mùng 8 tháng 4 năm 2016, đã xem 9 lần, thích 1 tôi làm. Thật sự là người trong suốt. Từ nói về ngày mùng 5 tháng 7 năm 2016, đã xem 7 lần, thích 1 không ai nói chuyện. Chỉ có thể nói chuyện với chính mình trong gương. Từ nói về ngày 15 tháng 3 năm 2017, xem 5 lần, thích 1 anh ấy rất thú vị. Đã nói với tôi rất nhiều điều mà tôi đã quên từ lâu rồi. Về ngày mùng 7 tháng 7 năm 2017, xem 2 lần, thích 1. Đây là tin nhắn cuối cùng anh ấy đăng. Đó là 7 năm trước. Sau này sẽ không có bất kỳ cập nhật nào nữa. Rõ ràng, lúc đó, cuộc sống sau khi chuyển trường của Bàng Gia Hân không hề dễ dàng, dường như anh ta không có nhiều bạn mới. Nhưng, trong câu nói cuối cùng của anh ta đang đề cập đến ai? Với nghi ngờ, tôi đã cố gắng gửi cho anh ấy một tin nhắn. Bạn còn nhớ tôi không? Chúng ta chơi cùng nhau khi còn nhỏ. Lâu rồi không gặp. Dạo này sao rồi? Ngôi sao lớn trong ảnh đại diện có màu xám. Hiển thị anh ta không trực tuyến. Chờ một lát vẫn không có động tĩnh gì. Tôi chỉ đơn giản là tắt hộp thoại, mở không gian QQ của tôi. Bối cảnh vẫn là năm đó từ thành phố thương mại, nước mắt thiên thần Vĩnh Cửu mua với giá 10 đồng quận. Tôi tự ý lật rồi, gửi trước khi lật. Về cơ bản là một số cảm giác. Một khí chất không chính thống đang đến. Nhưng phiên bản tin đồn ở đó, hiển thị 3 động lực mới. Mở ra xem, đó là từ Bàng Gia Hân. Gửi tin nhắn cho bạn vẫn chưa trả lời. Chỉ có thể để lại tin nhắn cho bạn, hy vọng bạn không quên tôi như những người khác. Hoặc quên mất tôi thực sự là ai. Xin lỗi, nhưng tôi không biết phải nói với ai khác. Lúc đầu là bố mẹ tôi, họ nhớ tôi như một người khác, không giống với con người thật của tôi. Sau đó từ từ, những người khác cũng bắt đầu quên đi bản gốc của tôi. Họ dường như muốn biến tôi thành một người khác. Ngày mùng 1 tháng 4 năm 2021 xin vui lòng đừng quên tôi, được chứ? Xin lỗi. Nhưng hình như tôi cũng sắp quên mất mình vốn trông như thế nào. Ngày 26 tháng 5 năm 2022 hãy cẩn thận với gương. Ngày mùng 10 tháng 7 năm 2022 tôi xem có chút sợ hãi. Chẳng lẽ Bàng Gia Hân cũng gặp phải chuyện tương tự sao? Anh ấy bảo tôi phải cẩn thận với gương. Và trong 2 câu nói cuối cùng của anh ấy cũng đề cập đến cái gương. Chẳng lẽ nói, người được đề cập trong động thái cuối cùng của Bàng Gia Hân chính là mình trong gương? Tôi chợt nhớ ra cách đây không lâu, La Khương từ lớp tâm lý học. La Khương nghĩ rằng khi đứa bé được sinh ra, nhận thức về bản thân là một không phân biệt. Sự hiện diện của sự hỗn loạn, nói cách khác, trong mắt hắn, tôi là một đống các bộ phận cơ thể bị hỏng. Nó được tạo thành từ từng phần một. Sau khi tiếp xúc với gương, em bé sẽ bước vào giai đoạn gương. Khi bạn nhận thức được chuyển động của mình và dần dần trong gương, sau khi nhất trí, sẽ nhận ra trước đây, kết hợp từng phần một trong, để tạo thành một bản thân hoàn chỉnh. Nhưng lúc này, họ thường nhầm người trong gương với chính mình. Vậy có khả năng nào không? Bàng Gia Hân đã nhiều lần chuyển trường và chuyển nhà, tiếp xúc liên tục và buộc phải thích nghi với môi trường mới. Bị bỏ rơi và phớt lờ nhiều, dần trở nên chống lại sự thay đổi này. Cho nên càng ngày càng cố ý hạ thấp sự tồn tại của mình. Chờ cho đến khi Bàng Gia Hân tiếp xúc với thế giới bên ngoài, sau cuộc tranh luận về sự tồn tại của chính mình như một chủ đề,
Thay vào đó, anh ấy tìm kiếm sự công nhận từ chính mình trong gương. Như anh ta nói, thật thú vị khi nói chuyện với chính mình trong gương. Giống như một đứa trẻ vừa chạm vào gương, hắn dần dần cho rằng người trong gương chính là mình. Như vậy là sai. Làm cho trái tim bằng da hân trong gương bị tách ra. Nói cách khác, hắn trong gương đã sống. Nhưng vấn đề là, mặc dù vậy, nó có thể giải thích sự bất thường của anh ta. Tôi đâu có trải qua chuyện này. Tại sao cũng có rất nhiều lần tôi xuất hiện? Sau tất cả, tôi không nghĩ trong gương là tôi. Thứ này có thể lây không? Là hắn chuyển cho tôi. Nhưng lâu như vậy chưa từng tiếp xúc. Làm thế nào anh ta lây bệnh cho tôi? Không thể là theo đường mạng được. Tôi đột nhiên giật mình. Bằng da hân trong ảnh khác với những gì tôi nhớ. Nói cách khác, có lẽ chỉ có tôi nhớ anh ấy như thế nào. Và anh ấy bảo tôi cẩn thận với gương. Lại liên tưởng đến sự bất an không thể giải thích được từ khi còn nhỏ. Cho đến khi lên trung học, tôi và bố mẹ, tất cả đều sống trong ngôi nhà cũ mà bà để lại. Phòng ngủ của tôi đã được thay đổi bởi nhà kho. Bên giường có một tủ quần áo cũ. Xin hỏi một cái tủ quần áo toàn bộ mặt đều là gương. Mỗi đêm trước khi đi ngủ, tôi sẽ để bố tôi dùng giường che cái gương lại đi. Bố tôi luôn cau mày. Trẻ con sao lại khó tính như vậy? Nhưng tôi nhất định phải bảo bố che lại. Tôi luôn cảm thấy, miễn là tôi không nhìn vào gương, bên trong tôi sẽ làm những động tác khác nhau. Đặc biệt là sau khi tắt đèn vào ban đêm. Có lẽ tôi trong gương sẽ bỏ ra khỏi giường. Hắn sẽ nằm xuống, lặng lẽ nhìn tôi ngủ trên gương. Nhưng nhìn xem, liệu cô ta có muốn làm điều gì đó nguy hiểm hơn không? Chẳng hạn như đột nhiên đưa tay ra và nắm lấy cổ tôi. Hoặc kéo tôi vào gương. Và cô ấy đã ra ngoài để thay thế tôi. Nỗi sợ này giống như một hạt giống. Sau khi chôn trong lòng tôi đã mọc rễ, nảy mầm mạnh. Lâu rồi, tôi không dám đứng trước gương. Ngay cả khi rửa mặt cũng có bọt vào mắt. Tôi nhất định phải mở to mắt, đảm bảo có thể nhìn thấy mọi lúc tôi trong gương là bình thường. Ít nhất là giống hết tôi. Tôi đã nói với bảng Gia Hân chuyện này. Cái gì đây? Hắn khinh thường, trong gương không phải là bạn sao? Sau khi nghe anh ta nói, tôi đã suy nghĩ rất lâu. Tôi trong gương là tôi sao? Vậy tôi là ai ngoài kia? Không bỏ cuộc, tôi lại chạy đi hỏi mẹ tôi. Đúng rồi, trong gương không phải là bạn sao? Bố tôi cũng gật đầu. Trong đó thực sự là con. Tôi bắt đầu càng ngày càng bối rối. Trong gương là tôi. Vậy tôi là ai? Mọi người đều biết tôi trông như thế nào. Nhưng bản thân tôi, tất cả những gì có thể nhìn thấy là hình ảnh trong gương. Tôi chỉ có thể nói với chính mình, người trong gương là tôi. Nhưng cảm giác bất an này càng ngày càng nghiêm trọng. Đôi khi tôi còn cảm thấy tôi là người bị mắc kẹt trong gương. Tôi bắt đầu từ chối màu sắc tươi sáng. Mặt gương sẽ phản chiếu ánh sáng. Vậy, thế giới trong gương không nên có những thứ sáng sủa. Người lớn không nghĩ vậy. Nói đây chỉ là suy nghĩ của trẻ con. Lớn lên là được rồi. Tôi phải giả vờ giấu nó đi. Hãy để thời gian bao phủ các lớp rào cản trên đó. Hình như lớn lên, nó thực sự có thể khiến chúng ta quên đi nỗi sợ hãi. Nhưng hình như không thực sự quên. Nó bị mắc kẹt ở đâu đó trong ký ức. Không biết khi nào sẽ bị dẫn ra ngoài. Lớp tâm lý học tháng trước, giáo viên đột nhiên hỏi một câu hỏi. Vì trong lý luận La Khương, hình ảnh trong gương trong mắt em bé là chính mình. Vậy họ là ai? Nếu ý thức có thể tạo ra sự thay đổi, trong thời gian này, chúng ta có thể hiểu được không? Có hai tôi tồn tại cùng một lúc. Điều này làm cho những ký ức bị chôn vùi nhiều năm của tôi đột nhiên xuất hiện. Mỗi đứa trẻ có thể có hoặc nhiều thời thơ ấu. Lớn lên theo tuổi tác, những cái bóng này sẽ mờ đi. Nhưng sự khác biệt là, một ngày nào đó khi tôi trưởng thành, nhớ lại nỗi sợ hãi của năm đó. Nỗi sợ đó đã trở thành hiện thực. Bởi vì tôi đã nhìn vào gương vô số lần tin rằng người bên trong chính là tôi. Cho nên cũng sẽ có vô số cái tôi tồn tại. Nhưng khi tôi nghĩ rằng cuối cùng tôi đã tìm ra sự thật, lúc điện thoại đột nhiên đổ chuông một tiếng, Bằng Gia Hân đã trả lời tôi. Anh ấy gửi một video. Video rất tối.
Tôi đến mức tôi nghi ngờ anh ta không mở camera. Giọng hắn cũng rất thấp, nghe rất mơ hồ, giống như là bị người ta che chặt miệng. Do gì một âm thanh từ khe hở. Tôi phải tăng âm lượng lên mức tối đa, đến bên tai mới có thể miễn cưỡng nghe rõ. Này, chắc bây giờ bạn cũng bối rối như tôi. Nhưng bạn may mắn hơn tôi nhiều. Rốt cuộc, tôi không có ai để nói với tôi điều này. Nhưng trước đó, tôi muốn kết thúc câu chuyện của mình. Tôi nghĩ bạn là người duy nhất sẽ tin. Vì vậy, xin vui lòng kiên nhẫn. Sau khi tốt nghiệp tiểu học, tôi và bố tôi đến thành phố. Mẹ kế tôi còn trẻ, trông không già hơn tôi mấy tuổi. Hắn có thai rồi, bố tôi dính vào cô ấy mỗi ngày. Không phải quên gọi tôi đi ăn cơm, chỉ là quên gọi tôi dậy đi học thôi. Sau này để tiện, họ thuê cho tôi một phòng đơn nhỏ gần trường. Trường học tồi tệ của tôi thậm chí còn không có ký túc xá cho tôi. Giờ nghĩ đi, nếu là tôi có thể sống trong ký túc xá với các bạn học, có lẽ chuyện này chưa xảy ra. Tôi đi học một mình mỗi ngày, nấu ăn và ngủ một mình. Làm gì cũng chỉ có một mình. Sau đó, cuối cùng tôi đã kết bạn mới. Cuối cùng cũng có người nói chuyện với tôi. Bố tôi đột nhiên ly hôn với mẹ kế của tôi, nói là phát hiện đứa bé không phải của hắn. Lúc đó tôi mới học trung học cơ sở, cũng không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Dù sao, bố tôi đã uống rượu và đưa tôi đi cùng kể từ lại đó. Chuyển nhà rồi, tôi cũng phải chuyển tiếp một lần nữa. Tính tình của bố tôi càng ngày càng tệ, tôi không dám về nhà. Cũng may trường mới có ký túc xá, nhưng bởi vì tôi chuyển trường vào, cho tôi một phòng đơn, không có bạn cùng phòng. Nói ra, có thể bạn không tin, nửa năm nữa cho tôi về nhà, bố tôi say rồi. Nhìn tôi hỏi, con là đứa trẻ mới chuyển đến đây. Bố đã nhận một số tiền từ nhà, rồi lặng lẽ chuyển về ký túc xá. Nhưng để không thu hút sự chú ý của người quản lý, tôi im lặng mỗi ngày. Thực ra luyện ra thần công khiến người ta không chú ý đến. Nhưng tôi quá cô đơn, không ai nói chuyện với tôi, cũng không ai tìm tôi đi chơi. Tôi chỉ có thể trốn trong ký túc xá, người duy nhất có thể nhìn thấy là chính mình trong gương. Tôi bắt đầu nhớ lại quá khứ, nhớ thời gian chơi với bạn. Rồi tôi nhớ ra bạn đã từng hỏi tôi, trong gương là ai? Tôi nghĩ, nếu người trong gương không phải là tôi, là người khác cũng tốt, dù sao cũng có thể nói chuyện với tôi. Rồi một ngày, khi tôi nhìn vào gương, phát hiện bên trong tôi thật sự không giống nhau. Ban đầu là tóc trái của tôi. Bạn còn nhớ chỗ đó không? Bởi vì khi tôi còn nhỏ, tôi đã đốt một sợi tóc. Sau này vẫn chưa phát triển ra. Nhưng hôm đó khi tôi nhìn vào gương, nhưng lại phát hiện chuyện thần kỳ đó đã biến mất. Sau đó, những nơi khác nhau ngày càng nhiều. Vết bớt trên cổ tôi, nốt ruồi trên dải tai tôi, thêm một đốm trên mũi, 5 năm. Nhưng sau đó tôi nghỉ hè về nhà mẹ tôi. Bà ấy hỏi tôi tại sao bạn lại thay đổi nhiều như vậy, không giống như trước. Còn hỏi tôi vì sao không thích ăn thịt cừu nữa, nhưng tôi chưa bao giờ ăn thịt cừu. Từ từ, ký ức của họ về tôi ngày càng trở nên thái quá. Hồi nhỏ thích đọc sách lịch sử, tay phải có 6 ngón. Nhưng tôi biết người mà họ nói không phải là tôi, là người trong gương. Lúc đầu tôi rất suy sụp. Người thật của tôi tìm kiếm môi trường ở khắp mọi nơi, nhưng phản ứng của họ nhất trí một cách đáng ngạc nhiên. Cứ như thể ký ức của mọi người đã bị thay đổi. Họ biến tôi thành một hình dạng khác, giống tôi, nhưng không hoàn toàn là tôi. Cho đến một ngày, tôi thấy hắn rồi. Khi tôi ngủ vào ban đêm, thấy hắn chui ra khỏi gương. Tôi sợ chết khiếp, nhưng đành phải nhắm mắt lại giả vờ ngủ. Hắn không làm hại tôi, chỉ là ghé qua xem thôi, quay người ra khỏi cửa. Sau đó không lâu, tôi ở trong nhóm bạn của mẹ tôi, nhìn thấy ảnh của họ. Bạn biết điều kỳ lạ nhất là gì không? Thỉnh thoảng, tôi luôn nhìn thấy ảnh của hắn ở những nơi khác nhau. Đôi khi là do vòng kết nối bạn bè của bố mẹ tôi phơi nắng, đôi khi nó xuất hiện trong album của tôi. Nhưng bất kể khi nào, anh ấy dường như luôn thay đổi. Cho đến năm ngoái, tôi không thể chịu nổi cảm giác này. Sau tất cả, tôi là con người thật của tôi. Cho dù cuộc sống của tôi là lông gà, vậy cũng không đến lượt anh ấy thay thế tôi. Tôi lấy hết can đảm để về nhà, nhưng khi vào khu phố, tôi đã đụng phải anh ta và mẹ tôi. Bố dượng tôi đi ra cùng nhau. Hắn đã trở nên rất không giống tôi rồi, không chỉ ngoại hình, ngay cả thần thái động tác cũng không giống nhau. Nhưng họ đi ngang qua tôi, nói và cười. Mẹ tôi không hề nhìn tôi như một người lạ. Và bạn biết không, Tiểu Diệp trong trí nhớ của tôi, mẹ tôi chưa bao giờ cười dịu dàng như tôi. Họ giống như mẹ con thật sự. Kể từ đó, tôi đã chấp nhận một thực tế. Có lẽ hắn mới là Bàng Gia Hân thật sự. Tôi là hình ảnh trong gương, một hình ảnh không phù hợp.
Nói đến lúc này, hình ảnh đột nhiên lắc một chút. Một tia sáng lọt vào từ cạnh màn hình, tiết lộ khuôn mặt của Bàng Gia Hân. Mặc dù chỉ có một khoảnh khắc, nhưng tôi vẫn thấy rõ ràng. Trên khuôn mặt đó chỉ có một lớp hoàn chỉnh, da mịn màng, không có ngũ quan. Hắn dường như không nhận ra, vẫn đang tiếp tục nói. Nếu bạn tin tôi ở trên, sau đó, những điều tiếp theo có thể giúp bạn. Tôi lên mạng tìm kiếm rất nhiều về những người vĩ đại, thông tin hồi sinh gương, nhưng họ đều tuyên bố không có ngoại lệ. Một hôm đột nhiên, gặp một sinh vật hình người rất giống mình. Sinh vật đó rất thù địch, muốn giết chủ nhân và thay thế. Nhưng điều tôi không hiểu là, vì chúng ta chưa thực sự nhìn thấy chính mình. Tất cả những gì chúng ta thấy là hình ảnh trong gương. Khi nhìn thấy phản ứng đầu tiên của họ, chẳng phải giống như soi gương sao? Tôi đã nghĩ rất lâu rồi, kết hợp những gì bạn đã từng hỏi tôi và kinh nghiệm của riêng tôi. Sự thật có thể là như vậy, họ không xuất hiện từ hư không, sau đó liên tục bắt chước chúng tôi, mà là thay đổi ký ức của những người xung quanh chúng ta trước, biến chúng ta thành một diện mạo mới. Cái nhìn của họ, sau đó sẽ có rất nhiều vật thí nghiệm xuất hiện, dựa trên những gì họ nhớ về chúng ta, một chút thay đổi, cho đến khi kết hợp hoàn toàn, một tôi mới xuất hiện. Sau tất cả, chỉ có người khác mới thực sự biết chúng ta trông như thế nào. Hắn không cần sự chấp thuận của tôi, chỉ cần của họ. Khi đó tôi sẽ không còn là tôi nữa. Và anh ấy là sau nhiều năm, bạn có thể gửi tin nhắn cho tôi. Tôi đoán có lẽ bạn gặp phải vấn đề tương tự. Dù sao chuyện này là do bạn đưa ra đầu tiên, phải không? Có lẽ chỉ có bạn đi trước một bước, trở thành những gì bạn nên là trong trái tim của những người xung quanh, sẽ không bị hắn thay thế. Tất nhiên, tất cả đều dựa trên gửi tin nhắn cho tôi là Tiểu Diệp thật. Video dừng lại ở đây. Hình đại diện của đối phương lại một lần nữa màu xám rơi xuống. Tôi đang định hỏi anh ta thì cửa phòng đột nhiên mở ra. Bố mẹ tôi đi vào với một bát gà xì tết. Diệp Diệp, ăn cái này đi. Mắt mẹ tôi hơi đỏ. Tôi nhớ trong nhật ký của bố tôi bị dị ứng với nấm xì tết. Nhưng tôi nhìn chằm chằm nấm xì tết trong bát có chút do dự. Miễn là con ăn xong cái này, bố mẹ có thể tin. Con có thật sự là con gái của chúng ta không? Chúng tôi không muốn như thế này nữa, cuộc sống lo lắng. Tôi không nói gì cả, lặng lẽ nhận lấy cái bát trong tay mẹ tôi. Nhưng tôi có thực sự bị dị ứng với nấm xì tết không? Tôi vắt óc, nhưng không thể tìm thấy một chút ký ức liên quan nào. Diệp Diệp, xin lỗi. Chỉ một chút thôi, ăn một chút là có thể chứng minh được. Tôi yên lặng, cho nấm xì tết vào miệng từng miếng một. Ánh mắt họ dần dần trở nên thất vọng. Nước mắt rơi vào bát. Tôi vẫn không dừng lại. Trong ký ức của họ và bản thân tôi, cái nào là thật? Bây giờ tôi cũng không thể phân biệt được nữa. Có lẽ như video của Bàng Gia Hân nói, con gái trong ký ức của họ đã bị thay thế bởi một người khác rồi. Tôi cũng sẽ từ từ trở nên giống như hắn, đánh mất danh tính, mất mặt. Hoặc là tôi chỉ là một thí nghiệm trong thế giới gương. Sau khi tôi biến mất, ngày mai sẽ có một tôi khác xuất hiện. Một người khác bị dị ứng với nấm xì tết. Đường thỏ ngày càng mờ. Hơi thở của tôi cũng trở nên khó khăn hơn. Diệp Diệp. Bên tai truyền đến giọng nói của bố mẹ tôi. Tôi sẽ biến mất sao? Tôi nhắm mắt lại và để mọi thứ xảy ra. Trong miệng đột nhiên bị nhét vào một cái gì đó cay đắng. Không khí từ từ trở nên êm hơn. Tôi mở mắt ra. Bên cạnh là bố mẹ tôi, nước mắt lưng tròng. Thực sự là con. Thật sự là con gái tôi. Thành công chưa? Tôi cảm thấy cơ thể không còn chút sức lực nào, mềm mại trong vòng tay mẹ tôi. Mẹ tôi cứ lau nước mắt. Con tôi, cuối cùng con đã về, thật sự đã trở lại sao? Tôi cố gắng nở một nụ cười. Bố mẹ, các người nghĩ con là con sao? Chúc ngủ ngon. Cái tiếp theo thú vị hơn.